Destoroyah là một kaiju dạng giáp xác đã xuất hiện trong bộ phim Godzilla năm 1995 của Toho với tên là Godzilla vs Destoroyah. Chào các bạn, Destoroyah là đối thủ cuối cùng của Godzilla trong series phim giai đoạn Heisei và cũng là hiện thân của một vũ khí hóa học có tên là Oxygen Destroyer, được sử dụng để giết Godzilla nguyên bản vào năm 1954. Hãy cùng mình khám phá địch thủ được xem là mạnh nhất của Petri trên màn ảnh nhé. Về tên gọi, tên tiếng Nhật và tiếng Anh của Destoroyah đều xuất phát bằng từ Destroyer, mang nghĩa là kẻ hủy diệt. Tên gọi này có nguồn gốc từ một loại vũ khí có tên là Oxygen Destroyer. Nó đã sinh ra loài vật này. Một lý do có thể khiến cái tên Destroyer không được sử dụng phổ biến ở các phương tiện truyền thông khác nhau là vì Toho đã không thể đăng ký tên gọi này cho nó được. Sinh vật này thường được gọi là Destroyer trong các phiên bản lồng tiếng của bộ phim, trong khi Destoroyah mới là tên chính thức của Toho dùng cho quái vật này. Trong phim, Destoroyah được đặt tên này khi tiến sĩ Izuin quan sát cả quá trình đàn quái vật thời tiền sử kết hợp với nhau thành một dạng tổng hợp. Và ông ta đưa ra kết luận rằng Micro Oxygen không có khả năng đó, và những sinh vật này đã trở thành phiên bản sống của Oxygen Destroyer, nên đã đặt tên là Destoroyah. Với cá nhân mình thì cái tên Destoroyah Destoroyah cũng rất hay và độc đáo, còn Destroyer có khi lại hơi bình thường quá, cho nên trong cái rủi nó cũng có cái xui. Về nguồn gốc, sau khi Oxygen Destroyer được kích nổ vào năm 1954 và tiêu diệt được con Godzilla nguyên bản, nó vô tình giúp hồi sinh và gây đột biến cho đàn động vật giáp xác ở kỷ Precambrian nằm ẩn sâu dưới đáy vịnh Tokyo. Cho đến 42 năm sau, vào năm 1996, một vụ nổ diễn ra dưới nước đã vô tình giải phóng những sinh vật này và chúng chạy loạn khắp Tokyo. Cuối cùng, kích thước cơ thể của chúng đã đạt đến 2 mét và bắt đầu thực hiện hành vi tàn phá của mình bằng cách phá hủy một cây cầu, sau đó trốn trong một nhà máy. Lực lượng phòng vệ Nhật Bản JSDF đã cử một số binh lính để khống chế chúng, nhưng họ hoàn toàn bất lực trước những con quái vật này, mãi cho đến khi họ sử dụng súng phun lửa để buộc những con quái vật này phải rút lui. Điều này giúp JSDF nhận ra rằng những sinh vật này sẽ trở nên yếu ớt khi gặp phải nhiệt độ khắc nghiệt. JSDF cũng triển khai một đơn vị xe tăng Maser, cộng thêm hỏa tiễn được trang bị bằng tia laser có nhiệt độ cực kỳ thấp và pháo làm lạnh. Những sinh vật này đã tập hợp với nhau và quay trở lại, nhưng lần này chúng tạo thành hai hình dạng khổng lồ, giống với hình dạng mà những người lính của JSDF từng bất lực trong chiến đấu. Về thiết kế, Destoroyah phát triển nhanh chóng và có nhiều lần xuất hiện trong suốt bộ phim. Chúng có rất nhiều hình dạng khác nhau như dạng siêu vi, dạng 3mm, dạng côn trùng, dạng 2m, dạng giống với loài cua dài 18m, dạng tổng hợp cao 60m, dạng bay như loài dơi và dạng cuối cùng là dạng ác quỷ, đứng bằng hai chân, cao đến 120m. Nó càng tiến hóa thì càng mạnh lên, giống như một Super Saiyan vậy. Trong tất cả các hình dạng của mình, khung xương ngoài của Des có màu đỏ tươi chuyển dần sang màu hạt dẻ, và ở các hình dạng sau này, phần dưới bụng của nó cũng có màu đỏ tươi. Về tính cách, Destoroyah thường được xem là một trong những kẻ thù tàn nhẫn và độc ác nhất của Godzilla, cùng với Showa King Ghidorah và Space Godzilla. Không giống như những loài quái vật chuyên giết người và tiêu diệt mọi thứ trong vô thức và chỉ hành động theo bản năng hoặc dưới sự kiểm soát tâm trí, Des dường như hoàn toàn nhận thức được về sự chết chóc cũng như sự hủy diệt mà nó gây ra, và còn rất vui vẻ khi thực hiện những điều đó. Sự tàn ác của Des được thể hiện rõ nhất khi nó tấn công Godzilla Jr. và sau đó liền giết chết Godzilla Jr. trong khi cậu bé đang cố gắng đoàn tụ với cha của mình. Trong khi Godzilla đang đau buồn vì con trai thì Destoroyah tấn công Godzilla 2 lần khác nhau. Thậm chí nó còn cười trong lúc dùng đuôi để kéo cổ của Petri. Này, bố mình nhịn lâu lắm rồi đấy chứ. Vì thế Des đã trở thành kaiju thứ hai tấn công Godzilla cả về mặt tinh thần lẫn thể xác. Trước đó là Space Godzilla. Các năng lực: kỹ năng phân chia và tái tổ hợp. Giống như Hedorah, Destoroyah cũng là một phiên bản hợp nhất được hình thành từ hàng nghìn tỷ sinh vật cực nhỏ, và vì điều đó mà nó sở hữu khả năng thích nghi cùng khả năng tái sinh rất lớn. Destoroyah nguyên bản là phiên bản thu nhỏ tương tự như loài sam biển, chỉ lớn hơn hạt cát một chút. Sau đó hàng nghìn tỷ sinh vật này sẽ kết hợp với nhau để tạo thành dạng chưa thành niên của Des.
Nó có biểu hiện giống như một số loài quái vật giáp xác có kích thước bằng với con người. Khi bị JSDF đe dọa, các sinh vật này lại hợp nhất thành một dạng tổng hợp duy nhất cao 60 m, có kích thước to lớn và có thể tiến hóa xa hơn. Có thêm đôi cánh để trở thành dạng bay. Ở thời điểm Death đang trong quá trình tiến hóa, nó có thể chuyển đổi giữa dạng bay và dạng 60 m theo ý muốn của bản thân và sử dụng cả hai dạng này để chiến đấu với Godzilla Jr. Sau khi Jr. tạm thời đánh bại Destoroyah, nó liền tái sinh thành dạng ác quỷ hoàn hảo và sau đó tạm thời phân tách thành nhiều bản sao của dạng 60 m nhằm gây áp đảo Godzilla trong trận chiến giữa chúng. Dường như khi các sinh vật Destoroyah riêng lẻ hợp nhất, tất cả chúng đều sẽ chết nếu dạng mà chúng kết hợp thành bị giết trước khi chúng có thể tách ra thành các hình dạng nhỏ hơn và tái tổ hợp lại. Điều này được thể hiện rõ ràng khi Godzilla gần như giết được Destoroyah bằng cách làm cho phần hoa văn lộ trên ngực của nó phát nổ. Và để đáp trả, Death đã phân tách thành một nhóm ở dạng nhỏ. Vì lúc này Death lớn vẫn chưa chết. Về sức chịu đựng, Death có thể sống sót sau nhiều đòn tấn công từ tia nguyên tử xoắn ốc màu đỏ của Godzilla, mặc dù Death đã nôn ra một lượng lớn máu và mất đi một phần đỉnh đầu của mình. Đòn tấn công này có thể làm tê liệt và tiêu diệt cả Super Mega Godzilla và Space Godzilla sau một vài lần tấn công. Trong khi bản thân Destoroyah được chứng minh là loài dễ bị tổn thương với nhiệt độ khắc nghiệt. Dù vậy, thực tế là Death có thể chiến đấu với Burning Godzilla trong nhiều lần và thực sự giành chiến thắng trong phần lớn các cuộc chạm trán. Điều này là minh chứng cho sức mạnh và sức chịu đựng to lớn của Destoroyah. Về thể lực, Death đã chiến đấu với Godzilla khi God ở đỉnh cao sức mạnh, đến mức khi nó đang trên bờ vực bị tan chảy hoàn toàn trước việc bị quá tải năng lượng hạt nhân. Death dễ dàng nâng Godzilla Jr. lên không trung và khiến nó bị thương bằng cách thả xuống đấu trường Ariake Coliseum. Death cũng có thể dễ dàng kéo lê Godzilla bằng cách quấn đuôi quanh cổ nó, và trong một cảnh, Destoroyah đã kéo lê Godzilla đến tận vịnh Tokyo. Tuyệt chiêu tia hủy diệt Micro Oxygen. Vũ khí chính của Destoroyah là một tia hủy diệt được gọi là Micro Oxygen. Nó được bắn ra từ miệng của Death. Tia này có thể làm bốc hơi các chất hữu cơ và thậm chí có khả năng xuyên qua hầu hết các kim loại. Tất cả các dạng của Death đều sở hữu khả năng này, nhưng màu sắc của tia sẽ khác nhau giữa các dạng. Ở dạng thành niên của mình, tia hủy diệt của Death có màu trắng sữa, và ở tất cả các dạng khác của Destoroyah thì tia Micro Oxygen lại có màu tím nhạt. Sau khi tiến hóa trở thành dạng 60 m, Destoroyah đã đạt được một sức mạnh lớn hơn từ khả năng này được gọi là tia Oxygen Destroyer. Đòn tấn công này là một chùm tia dạng xoắn có màu tím và sở hữu khả năng hủy diệt đáng kinh ngạc. Dạng 60 m của Death sử dụng đòn tấn công này để xóa sổ các đơn vị JSDF đang tấn công nó, trong khi dạng bay có thể san bằng toàn bộ những tòa cao ốc ở thành phố và thậm chí hạ gục Godzilla Jr. bằng tia này. Khi ở dạng hoàn chỉnh, chùm tia này thậm chí còn mạnh hơn nữa, có thể làm tổn thương Godzilla và giết chết Godzilla Jr. sau khi con vật rơi xuống Ariake Coliseum. Bộ hàm bên trong miệng. Dạng chưa thành niên và dạng 60 m của Death còn được trang bị thêm một bộ hàm được mở rộng ra để trực tiếp tiêm Micro Oxygen vào mạch máu và hút hết năng lượng của đối thủ. Khả năng hấp thụ DNA. Theo quyển Godzilla vs Destoroyah Super Complete Works năm 1996 và tiểu sử của Destoroyah trong Godzilla Movie Studio Tour, Death có thể hấp thụ DNA của những sinh vật mà nó tấn công bằng cách phân giải các tế bào của chúng nhờ vào tia Micro Oxygen. Death đã sử dụng khả năng này để hấp thụ DNA của Godzilla Jr. khi cắn vào cơ thể con vật. Điều này góp phần giúp Destoroyah tiếp tục thay đổi thành dạng có hai chân với khung xương ở bên trong mà không phải là khung xương nằm bên ngoài. Chiếc sừng laser. Ở dạng cuối cùng, chiếc sừng được mọc ra từ trán của Destoroyah và có khả năng tạo thành dạng lưỡi dao với năng lượng đủ mạnh để cắt xuyên qua da thịt của Godzilla. Từ khả năng này mà chiếc sừng đó được đặt tên là sừng katana, chém phát, đứt luôn, hay còn được gọi là sừng laser. Bộ móng vuốt. Dạng 60 m của Death được trang bị những móng vuốt nhọn tương tự như móng của loài bọ ngựa, trong khi ở dạng bay và dạng hoàn chỉnh sở hữu một chiếc đuôi có gắn một gọng kìm đủ mạnh để có thể giữ chặt Godzilla và kéo lê nó theo sau. Đuôi của Death cũng có thể hút năng lượng và phóng ra năng lượng. Tuyệt chiêu bắn tia ở bụng.
Ban đầu Destoroyah được lên kế hoạch để có thể thực hiện thêm một đòn tấn công khác, đó là bắn ra một tia hủy diệt từ hoa văn nằm trên bụng của nó. Cảnh này đã bị cắt không phát sóng trên phim, nhưng vẫn xuất hiện trong những phiên bản được chuyển thể thành manga. Trong những bộ manga thì tia hủy diệt này được cho rằng đủ mạnh để có thể cắt một phần đuôi của Godzilla và phá hủy một trong những gai lưng của Godzilla. Những cảnh bị xóa khỏi phim cho thấy Death sử dụng tia này theo dạng ánh sáng và tia lửa, có thể dễ dàng hạ gục Godzilla. Về tiếng gầm, tiếng gầm của Destoroyah thay đổi dựa vào các hình dạng của nó trong từng thời điểm. Tiếng gầm đầu tiên của nó là một tiếng thét truyền thống, trong khi tiếng gầm lần thứ hai của nó có hiệu ứng âm thanh cao hơn nhiều. Tiếng gầm này gần giống với tiếng của Mechagodzilla. Tuy nhiên ở dạng cuối cùng thì tiếng gầm của nó rất giống với tiếng gầm ở dạng đầu tiên, nhưng có âm vực thấp hơn. Ở dạng chưa thành niên, Death phát ra một loạt tiếng ủ ỉn, tương tự như tiếng kêu của lợn và lừa. Về điểm yếu, nhiệt độ khắc nghiệt. Trong điều kiện nhiệt độ quá cao sẽ có thể phá hủy micro-oxygen trong cơ thể của Death và làm nó bị thương nặng. Ở dạng chưa thành niên của Death, người ta đã giết chết nó thành công bằng súng phun lửa và đạn cadmium. Khi Destoroyah trở thành dạng cuối cùng thì tia xoắn ốc màu đỏ của Godzilla cũng khiến nó bị thương nặng, buộc nó phải rút lui đến 2 lần. Việc kết hợp giữa nhiệt độ siêu lạnh từ vũ khí của G-Force và sự nóng chảy của Godzilla cuối cùng cũng đã giết chết được Destoroyah. Hoa văn trước ngực. Hoa văn trên ngực của Death có thể là một điểm yếu của nó. Điều này được thể hiện khi Godzilla khiến nó phát nổ liên tục bằng tia xoắn ốc đỏ, khiến nơi này bị chảy máu và Destoroyah cũng phải nôn ra rất nhiều máu. Những gì mình muốn giải thích về Death tới đây là hết. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi. Đừng quên bấm đăng ký kênh nếu các bạn thích khám phá các loài quái vật trên phim ảnh. Xin chào tạm biệt.